Với mục đích giao lưu, chia sẻ và tuyên truyền về sự tham gia của cộng đồng, câu lạc bộ sáng tạo xã hội trong thực hiện công bằng giáo dục, thúc đẩy hoạt động cảm xúc xã hội, quyền trẻ em cho học sinh dân tộc thiểu số, buổi hội thảo đã diễn ra trong không khí sôi nổi và thiết thực. Sau buổi hội thảo, các học sinh đến từ các dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh sẽ tiếp tục có các buổi trải nghiệm tham quan tại các di tích lịch sử danh lam tại Lào Cai, cũng như thi viết các đoạn văn ngắn với chủ đề về quyền trẻ em, phát huy bản sắc văn hóa của người dân tộc thiểu số. Được sự quan tâm của tổ chức UNICEF cũng như là ban quản lý các dự án Bộ Giáo dục và Đào tạo thì thường niên là tổ chức các cái hoạt động cho học sinh dân tộc thiểu số để các em được giao lưu, được chia sẻ và được có những cái sân chơi để phát triển toàn diện, và các bé được giao lưu để chia sẻ những cái mà các điều mà các em mong muốn để nói với các bác lãnh đạo, và chúng tôi thấy rất là cảm ơn và biết ơn Đảng, Chính phủ đã luôn quan tâm đến các học sinh dân tộc thiểu số vùng cao của chúng tôi ạ.